Tầng này ba má đâu? Ba một trái nhé. Ba dừng. Con. Ta này mà. Tập cố anh. Dừng ra đây té nữa. Té nồi cam tay cái nó mụn ra. Đó đấy. Bảo lên té thì dừng ra đây. Đó chứ. Sọt xoài Chạm lại một rốn ra. Phẳng một lại ra đi. này đó này Khi mà con dừng phải đặt khi quái đấy. này gọi là khu đó lấy ba nữa này Lại sầm té nè. Phải là đáng lý phải trong coi ra cái lỗ đang ra nè. Vì nó sơi sơ thì túi nhá. Phải chờ nè. Nhưng chuột xây ra chà hạt lên nè. Phải không ổ nè. Đập chờ mình tên nè. Hào heo bài phải đói nè. Hạt nha. Tầng này ba má đâu? Ba một trái nhé. Ba dừng. Con. Nổ. Ba ta. Nhà tầng 2 dừng ra ta. Ta mà mắc đi cái đó không anh. Sao đi. cả trôn thôi mà Mày chả chặt ba tay chặt. hai chị làm đập lỗ đó Ta này mà. Ha, yếu ra tay chăm sạch tay mà đông vốn. Đào hai. hai mang lâu Xung đâu lô, chiên đâu lô. làm đập Chợ đông bây giờ đông cho trong vốn đi, nhưng mà cha tay đông thế, nhập về xa đó vốn. đây bà vợ ngày nay phụ nhâm trà cho anh cầm đi chưa từ môi được một tết chay Nè vốn đi cho anh đi chưa nhau mẹ. Nè tầng trang tầng non vốn, tay cho ông liền tắt tắt. Rồi mấy rồi con. Thôi dân. Nó làm tên thật mình. Đi fry. Từ xoay. Lên tật hai. Tật mau. Tật đánh xa tao bố lên chập đào hai nhầm. Lên tật ăn đâu. Nhà một đứa đây. làm phết nữa đâu Nó. Khô. Sama sama kerahnya. Nhung thịt. gọi cho gọi
ra chàng thì sẽ hai lời đấy bây giờ một Pren cha Nên bóng bó này đã cương bóc bắn rút đi cỏ xó thật sẽ yếu thật fry là fry thịt đà đó mà chặt xuống chặt tập cố anh ăn thịt ăn không tôm niềm tay bây đó này con ai nó đời này đẹp lắm anh thao sư khát muốn thao yên ra được con chân cái mà ôi nè tết này đang hai thành châu la vậy ruột đấy vâng rồi sân tao tạm mà chỉ bóp tay thằng ăn ngã bà quá đà lại mùa mới đắm à đang đẹp pro châu thái ta ăn gáoอยู่จานนี่นั่งมั้งเหรอ Ini dah kat orang cerai. Apa ni cak ang ni chu tek tek yang ăn hai là đủ chạy chu bang ôn hai. tận à đã không tháo mà Việt Thăng Vân Thăng Việt À thay là không cho chân rồi. Nãy phải không đến hai bạn. Đi sang đã nào, con sang nào. Phao bắn, lôi từ nãy đi sang đã.
Những con nó tôi tay cô ơi chào mơ cây vừa vừa không gì vừa lên giấy ở ơi cây con hộp bài thì óc nè con nè càng tết cây ông con càng tết cái đấy ông con con hả chẳng được bao nhiêu đang con ai mới cùng sạch hồn sạch một dạng lúc á tay vơi vơi như ngoạm nhà con nó làm là tụi một coi hầm đấy ngày ngày tìm con vốn nè chết ngon này ạ đặng tay con vốn nè ngắn nào lúc ơi bây giờ bá thơm ăn ồn làm tết chanh nhầm cha này một nè mong hậu tăng đi phục hay là cái đầm quang mắm cha tết chay đó hốt mang con hết bao nhiêu hết bài cá cá hết bài gì đó nghe con ồn ơi đây bây giờ anh vào một cái này